Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Hiện tại phẳng là Cứ ngồi gồng được không mày? phẳng là Lãng mạn của Tô Hâu. Lãng mạn kiểu Tô Hâu. Tô Hâu ấy. Tô Hâu. Ok, chúng ta cùng nhìn lại 3 trận đấu Jiu-Jitsu của Event 6. Thì trận đầu tiên là trận của anh Nam và bạn Đức Anh. Thì bạn Đức Anh thì là kiện tướng quốc gia của Jiu-Jitsu, còn anh Nam thì là một học viên cũng mới tập nhỉ? Vâng, Mới anh tham gia. Nam thì chắc là mới tập được đâu đó chưa đến 1 năm. Chưa một Chưa một năm năm mà anh thấy trận đấy anh Nam, trận đấy thì bạn Đức Anh kia sử dụng đánh half guard khá là nhiều và anh Nam cũng kiểm soát được và hình như cũng có một số tình huống sweep được thì phải. Có có một vài tình huống anh Nam scramble. Và anh Nam rất khỏe. Nam cũng là người đi làm văn phòng, tuần tập có 3K, đúng không? Thế mà đấu với cả một bạn kiện tướng quốc gia. Đức Anh thì có vẻ như tập nhiều ở trong vị trí half guard, thế nên gần như phải 70% thời trận đấu 70-80% là ở trong vị trí đấy. khi mà anh Nam scramble thoát được, mà có mấy vị trí ở anh Nam trên top, nhưng mà Đức Anh đã rất là nhanh recover guard vào mà về open guard, xong rồi quay sang half guard rất là tốt, và từ đó lại sweep lên và lại ở vị trí trên top. Nhưng mà lại anh Nam cũng là một người học Jiu-Jitsu có vẻ khá nhanh, anh ấy học được tất cả những cách kiểu phòng thủ, bởi vì em để ý có một số tình huống mà bạn Đức Anh cố gắng kiểm soát để lấy vị trí submit, nhưng mà anh Nam hình như đã biết trước được và scramble thoát ra. Đấy, nói chung là rất là tốt với nếu mà một học viên mà mới tập được chưa đến 1 năm như thế mà đánh gọi là giữ được sức duy trì đủ 5 phút với một kiện tướng quốc gia thì khá là tốt. Rất là tốt. Trận tiếp theo là trận của học sinh của Tùng Phan, đấy là Long và David. Theo quan điểm của em thì Long đã rất là tốt, bởi vì là ở bên ngoài em có dặn Long là em có thể thử đánh take down với David, nhưng mà anh không chắc chắn là em sẽ take down được David, bởi vì là David take down rất là tốt. Nếu trong trường hợp mà em không take down được như thế thì em phải làm như thế nào? Thì Long suy nghĩ một hồi thì em có đưa ra phương án là em có thể đánh pull guard thử xem, và có thể tìm, nếu như mà sức của em không bằng David thì em sẽ cố gắng tìm lấy chân, kiểm soát chân của David. Và trong trận đấu thì Long làm đúng như thế, nói chung là giống Làm như đúng sách giáo khoa. những gì chiến thuật sách của giáo ban khoa. huấn luyện đề ra. Đấy. Và có nghe Long có một cái rất là tốt là nghe được huấn luyện ở bên ngoài bảo gì làm đấy. Lúc mà ra hỏi là em có nghe gì ở trong trận đấu không, thì Long bảo là em có nghe thấy và em làm theo được. Và em thấy đấy là một cái điểm khá là tốt cho nếu mà một người thi đấu mà nghe được ở bên ngoài thì quá là tuyệt vời luôn. Các Tùng thấy sao về anh David? Anh David thì một tuần chỉ tập có 3 buổi, Đâu đó 2 buổi. 2 buổi. Và anh David cũng là một người rất là lớn tuổi rồi, thì các Tùng nghĩ gì về anh David, trận đấu của anh David vừa rồi? Trong cái trận đấu vừa rồi thì theo như em quan sát, anh David gần như là có cái tỷ lệ defense take down là 100%. Đó là lý do mà Long phải thay đổi chiến thuật bằng cách là pull guard. Đúng rồi. Nhưng mà có một cái điều mà em cảm thấy ở anh David cần phải khắc phục, đó chính là cái khả năng xoay sở khi mà bị thay đổi game plan. Đúng rồi. Có nghĩa là anh ấy bị tập trung quá và nhiều việc take down, defense take down. Thế nên là trong cái tình huống pull guard của Long, thực ra đấy là một tình huống mà em thấy khá đơn giản, không quá phức tạp. Nhưng mà vì Long theo đuổi bám sát vào cái kế hoạch là sẽ tấn công chân của anh David, mà anh David không có một cái động thái áp lực đáng lẽ trong thời điểm đấy anh phải pressure pass. Đúng rồi. Thay vì là anh cố gắng dùng balance của mình, mặc dù là Long là một người có cái đôi chân rất là dài, cái việc mà giữ chân Long rất là dẻo luôn. Đấy. Cái việc mà giữ thăng bằng ở trong cái vị trí như thế là rất là khó. Đáng lẽ là anh David cần phải có một cái game plan cũng như chiến thuật nó Đúng rồi. hợp lý hơn, khác hơn. Như kiểu lúc anh để ý là lúc mà anh ấy lên được một vị trí mount ấy, anh ấy không giữ được pressure, anh không có áp lực xuống, nên là Long đẩy nhẹ một cái là ra được. Đấy. Đến trận cuối cùng là một trận ghi của anh Trần Chiêu đến từ Top Brother và bạn Hồ Lê Anh Tú đến từ Ronin. Thì
Hai thầy thấy như thế nào về trận ghi cuối cùng? Cá nhân anh thì anh rất thích cái trận đấy. Anh thì anh thấy anh rất thích bạn Hồ Lê Anh Tú. Bạn ấy anh thấy bạn ấy rất là kỹ thuật và xoay sở, đánh thông minh và nghe coach. Theo em thì đây là trận đấu ghi hay nhất trong buổi hôm đấy luôn. Bởi vì là bạn Tú này đã là một đai trắng nhưng mà dám chấp nhận thử thách để Đấu với cả một đai xanh. Đấy. Chưa cần biết là hầu như là hai người không biết về trình độ của nhau như nào, nhưng mà trong Jitsu mà đai trắng dám nhận lời thách đấu ở đai xanh thì thực sự là Đó là một thử thách rồi. rất Đó là một thử thách lớn rồi. rất là tốt luôn, rất là can đảm đấy. Nhưng mà khi mà vào trận đấu thì chúng ta có thể thấy là cái trình độ của đai trắng của bạn Tú với cả anh Chiêu đai xanh thì Quá tiệm cận. hầu như là xem, không có gì quá khác biệt lớn như mọi người thường nghĩ là đai xanh sẽ tốt hơn nhiều so với đai trắng đấy. Bởi vì là hầu như là những pha thích đao của anh Chiêu vào, Tú đã kịp spot rất là nhanh và Tú phản ứng rất là nhanh, nhưng mà không chỉ mỗi spot không mà Tú đã xoay được cả ra lưng đấy, tìm kiếm những vị trí tốt nhất có thể để có thể tấn công được anh Chiêu đấy. Nói chung là cái bạn Tú này rất là nhanh và rất là kỹ thuật. Anh Chiêu cũng khỏe. Anh Chiêu cũng khỏe. Anh Chiêu cũng rất khỏe. Đấy. Anh Chiêu So thì với một người mà hơn cái bạn Tú 13 này, tuổi. hơn 10 tuổi đúng không anh? 13 tuổi. Đấy. Mà có thể đeo bám cái bạn Tú này hết đủ 5 phút. Hai người scramble với nhau liên tục, không có một tình huống nào chết cả. Thì nói chung là không còn gì để bàn cãi nữa.